Đây là vùng biển bí ẩn nhất trên trái đất. Bạn hoàn toàn không thể tìm thấy nó trên bản đồ. Hàng trăm năm qua, chẳng ai nói rõ được vị trí chính xác của nó. Nhưng tất cả chúng ta đều từng nghe những câu chuyện về nơi này. Đó chính là tam giác Bermuda đầy dẫy truyền thuyết. Nó bị một màn bí ẩn bao trùm, sinh ra vô số thuyết âm mưu kỳ quái nhất của loài người. Vùng biển dị thường này được xem là một trong những nơi chết chóc nhất trên trái đất, nguy hiểm nhất và dễ đánh lừa con người nhất. Vậy thì, một vùng biển đến cả chính quyền cũng không chính thức thừa nhận, rốt cuộc đã nổi tiếng lẫy lừng như thế nào? Suốt hàng trăm năm, bên trong tam giác vô hình này, không ngừng xảy ra các vụ đắm tàu và mất tích, cướp đi sinh mạng của vô số người đi ngang qua đây, thậm chí cả những người chỉ bay phía trên nó. Người ta viết sách, quay phim tài liệu, các nhà khoa học cũng thi nhau tìm cách giải thích những hiện tượng tưởng như không thể lý giải trong vùng biển hung hiểm này. Rốt cuộc là thứ gì đã châm ngòi cho cả chuỗi bi kịch đó? Tại sao 20 chiếc máy bay, 50 con tàu và hàng trăm con người lại có thể bốc hơi không dấu vết? Chẳng lẽ tất cả chỉ là trùng hợp về mặt địa lý, hay sâu dưới đáy biển kia ẩn giấu một sức mạnh đen tối và kỳ quái hơn nhiều? Xin chào, người trái đất, tôi là Đạt kể chuyện. Tiếp theo, tôi sẽ đưa bạn đặt chân lên chuyến phiêu lưu khám phá tam giác quỷ, khét tiếng này. Hãy cùng xem từ xưa đến nay, rốt cuộc nơi đây đã xảy ra những chuyện gì, và nó nổi tiếng lên bằng cách nào. Rồi cùng điểm lại mọi giả thuyết xoay quanh nó, từ Atlantis, sóng điên, lệch từ trường, đến các túi khí độc ẩn sâu dưới đáy biển trồi lên. Cuối cùng, đi thẳng vào phần cốt lõi, dung lượng dữ liệu khoa học khổng lồ hiện nay, để bóc tách vùng biển kỳ quái nhất hành tinh này. Trước hết, nếu bạn muốn tìm tam giác Bermuda, bạn sẽ phát hiện nó hoàn toàn không có trên bản đồ. Mỹ cũng chưa từng chính thức thừa nhận sự tồn tại của khu vực này, dù nó nằm sát ngay vùng biển của Mỹ. Vậy rốt cuộc nó ở đâu? Theo cách định nghĩa không chính thức, tam giác Bermuda nằm ở Bắc Đại Tây Dương, được nối bởi 3 điểm, bờ đông nam nước Mỹ, đảo Bermuda và Puerto Rico. Điều thú vị là, biên giới chính xác của nó chưa bao giờ có một cách nói thống nhất. Diện tích ước tính dao động từ 130.000 đến 390.000 km vuông, độ chênh gần 260.000 km vuông. Nhìn chung, khu vực này gần giống hình tam giác, nhưng có thể là tam giác cân hoặc tam giác lệch. Thậm chí nếu chỉnh lại đường biên, nó trông còn giống hình thoi hơn. Có lẽ cái tên hình thoi Bermuda nghe không hấp dẫn bằng tam giác Bermuda. Những năm 80 đến 90, chủ đề này đã nuôi sống không ít tạp chí vỉa hè. Nhưng, những nội dung đó đều tồn tại một lỗ hổng cực lớn. Họ chỉ kể những vụ tai nạn từng xảy ra trong vùng này, mà không nói rằng thực ra nơi đây không hề có ranh giới cố định. Vì ngay trong các tư liệu lịch sử, mô tả về nó cũng khác nhau. Muốn thống kê chính xác số thương vong và vụ mất tích trong một khu vực mà biên giới thay đổi suốt mấy trăm năm, thì đúng là nhiệm vụ bất khả thi. Ghi chép sớm nhất phải kể từ Columbus cách đây 5 thế kỷ, năm 1492. Christopher Columbus dẫn theo 3 con tàu, rời Tây Ban Nha, tìm đường sang châu Á và Tân Thế Giới theo hướng Tây. Sau 10 tuần băng qua Đại Tây Dương, họ cuối cùng đã nhìn thấy đất liền, cập bờ một hòn đảo nhỏ thuộc Bahamas, và đặt tên nó là San Salvador. Để tới được đây, rất có thể ông là người đầu tiên băng qua vùng Sargasso, tức khu vực tam giác Bermuda ngày nay. Ít nhất ông là người đầu tiên quay về và kể lại cho mọi người nghe. Bạn có thể nghĩ bí ẩn bắt đầu từ đây, vì cuối cùng ông đã ghi hết những điều mình thấy vào nhật ký. Không lâu sau khi ông mất, nhật ký hải trình được chỉnh lý, in thành sách và dịch ra. Những bất thường lần đầu được ghi nhận là vào tháng 9 năm 1492. Nhật ký cho thấy la bàn của Columbus bị một thứ gì đó ảnh hưởng. Đêm đó, kim chỉ lệch về Tây Bắc, sáng hôm sau lại hơi lệch về Đông Bắc. Vài ngày sau, ông ghi lại cảnh sóng biển dâng cao dữ dội. Kỳ lạ nhất là ông tả mình thấy trên đường chân trời một đốm sáng nhỏ, lấp lánh như ngọn nến lập lòe. Ánh sáng yếu tới mức không rõ đó có phải đất liền hay không. Đốm lửa nhỏ ấy lúc ẩn lúc hiện trên mặt biển đêm đen. Trong vài giây ngắn ngủi, nó lại như đang ra hiệu, phía trước là đất liền. Hãy tưởng tượng xem, nghe những chuyện này cách đây 500 năm thì sẽ thấy thế nào. Thời đó châu Mỹ vẫn chưa thực sự được khám phá. Bản đồ thế giới phần lớn vẫn là khoảng trắng chưa biết đến. Bạn sẽ hiểu vì sao những câu chuyện, truyền thuyết và bí ẩn này lại có sức quyến rũ khủng khiếp với người thời đó. Đầu thế kỷ 17, một con tàu Anh tên Sea Venture khởi hành, đi tiếp tế cho thuộc địa Hampton đang hấp hối, gần quần đảo Bermuda, khi đó vẫn còn hoang vu không người ở. Đoàn tàu gặp bão lớn, tàu vỡ nát, thủy thủ mắc kẹt trên đảo hoang.
Bản thân chuyện này không có gì quá siêu nhiên. Nhưng khi những thủy thủ tuyệt vọng đó ôm lấy xác con tàu từng là niềm tự hào, họ khó tránh khỏi liên tưởng đến những chuyện kỳ lạ từng xảy ra nơi đây. Người ta tin chính vụ đám tàu này đã truyền cảm hứng cho Shakespeare viết vở Cơn bão. Trong đó, Bermuda được miêu tả như vùng đất bị nguyền rủa, ngập tràn tai họa, và nhờ vậy mà Bermuda nổi danh. Trong số những câu chuyện rùng rợn, kỳ lạ nhất là vụ việc được cho là xảy ra năm 1881. Người ta kể một con tàu chở hàng từ Liverpool đi New York, tên Ellen Occitan, chở đầy người muốn di cư sang Mỹ, đã phát hiện một tàu ma trong tam giác Bermuda. Lúc đó, thuyền trưởng Josephine đang cho tàu băng qua vùng Sargasso bão tố, cũng chính là nơi tam giác Bermuda tọa lạc. Tại đây, họ bắt gặp một con tàu buồm nặng ngắt đến rợn người. Trên tàu không một bóng người, nhưng lại chất đầy của cải. Giống hệt một cái bẫy đang chờ ai đó đến cắn câu. Thủy thủ Ellen Occitan đã không cưỡng lại được, muốn kéo cả tàu lẫn hàng về. Họ quyết định dắt nó cùng quay lại New York, cử một nhóm thủy thủ sang điều khiển, dự định hai tàu cùng trở về, và cử thêm vài thủy thủ của Cảm Nhất sang đó. Họ chuẩn bị để hai con tàu cùng quay đầu trở lại. Nhưng khi tiếp tục băng qua vùng Sargasso, họ đụng phải một cơn bão khổng lồ. Gió dữ và sóng lớn đã đánh bật hai con tàu khỏi nhau. Ellen Occitan mất dấu chiếc tàu ma mà đồng đội mình đang ở trên đó. Khi trời cuối cùng cũng hừng nắng trở lại, những người sống sót bắt đầu tìm kiếm bạn bè mình. Thuyền trưởng Josephine lại lần nữa phát hiện con tàu kia. Ông gọi vọng sang, nhưng tuyệt nhiên không ai đáp lại. Một lần nữa, bầu không khí im lặng kỳ dị bao trùm cả con tàu đó. Vài thủy thủ lập tức lên bong để kiểm tra. Trên tàu không có dấu hiệu của bất kỳ sinh mạng nào. Đồng đội của họ đã biến mất như thể chưa từng tồn tại. Không một bóng người, không một dấu vết. Thế nhưng thuyền trưởng Josephine vẫn không bỏ cuộc. Ông lại ra lệnh cử thêm một nhóm thủy thủ thứ hai. Một lần nữa bước lên con tàu vô danh đó. Mục tiêu vẫn là đưa nó về New York. Trong vài đêm liền sau đó, mọi chuyện dường như đều êm xuôi. Hai con tàu cùng tiến dần về phía đích đến, cho đến khi một màn sương mù dày đặc phủ kín mặt biển. Cũng là lúc vận may của họ cạn sạch. Ellen Occitan dừng lại, chờ lớp sương kia tan đi. Và lại lần nữa, họ mất hẳn liên lạc với con tàu vô danh đó. Mọi người chỉ còn biết đứng trong mơ hồ chờ đợi. Bên tai họ chỉ còn tiếng gỗ kêu răng rắc và tiếng sóng nhẹ nhàng vỗ vào mũi tàu. Khi màn sương tan ra, con tàu ma đã hoàn toàn biến mất, cùng với tất cả thủy thủ và kho báu, không bao giờ xuất hiện nữa. Đây đúng là một câu chuyện quá đẹp để kể lại. Nhưng nó có thật sự từng xảy ra không? Điều có thể khẳng định là trong lịch sử, Ellen Occitan là con tàu có thật. Nó từng nhiều lần đi lại giữa Liverpool và New York. Nhưng hồ sơ của hãng bảo hiểm Lloyd's ở London cho thấy chuyến hải trình năm 1881 của con tàu đã diễn ra trọn vẹn mà không gặp bất kỳ sự cố nào. Dẫu vậy, những câu chuyện kỳ dị quanh vùng biển này vẫn liên tục được nhắc đến, kéo dài mãi tới tận thời hiện đại, xuyên suốt cả thế kỷ 20. Thứ thực sự khiến nó gây chú ý khắp nơi là bi kịch nổi tiếng xảy ra vào tháng 3 năm 1918. Đó là sau khi con tàu tiếp tế Acis Sokolov biến mất. Sokolov là tàu hậu cần của Hải quân Mỹ, dài 165 mét. Trên tàu có hơn 300 sĩ quan, thủy thủ và khoảng 10.000 tấn quy ngờ mangan dùng luyện. Nó rời Rio de Janeiro, Brazil, hướng về cảng Baltimore. Sau khi ghé Barbados một chặng, con tàu tiếp tục chạy lên phía bắc. Và từ đó, hoàn toàn mất hút. Dù được trang bị đầy đủ thiết bị cầu cứu, Sokolov chưa từng phát đi bất kỳ tín hiệu khẩn cấp nào. Những cuộc tìm kiếm quy mô lớn cũng không tìm được một mảnh vỡ. Và mọi chuyện chưa dừng lại ở đó. Năm 1941, hai con tàu chị em của Sokolov cũng biến mất trên gần như cùng một hải trình. Đến năm 1920, tạp chí Santa Fe đã viết về nó như sau. Nó biến mất rồi. Như thể bị một quái vật khổng lồ dưới biển tóm lấy một phát, lôi cả người lẫn tàu xuống đáy sâu. Điều kỳ lạ nhất là, trên suốt hải trình mà Sokolov đi qua, không một con tàu nào khác nhận được tín hiệu cầu cứu vô tuyến của nó. Nhiều năm sau, ngay trên vùng biển ấy lại xảy ra bi kịch khác, khiến lời đồn nơi đây có thứ gì đó rất bất thường lan rộng hơn nữa. Vào tháng 12 năm 1945, một sự kiện khác lại xảy ra. 5 chiếc máy bay ném bom T-BM Avenger của không quân Mỹ, chở theo 14 thành viên phi hành đoàn, cất cánh từ căn cứ Fort Lauderdale. Họ bay ra vùng biển lân cận để luyện tập ném bom. Trong chuyến bay là bản bỗng trục trặc rõ rệt. Viên chỉ huy nhiệm vụ lần này cũng là người dẫn đầu phi đội số 19, hoàn toàn đánh mất phương hướng. Anh gọi radio về tháp điều khiển xin trợ giúp. Chúng tôi không xác định được mình đang ở đâu. 20 phút sau, vì lý do không rõ, anh ta chuyển giao quyền chỉ huy cho người khác. Sau đó, phi đội số 19 chỉ để lại một câu nói cuối cùng. Hình như chúng ta đã bay vào một vùng nước trắng nào đó, hoàn toàn mất phương hướng rồi. 5 chiếc máy bay cứ thế bay trong vô định, cho đến khi cạn sạch nhiên liệu, buộc phải đáp xuống biển. Cũng trong ngày hôm đó, một chiếc máy bay cứu hộ chở 13 thành viên phi hành đoàn cũng biến mất cùng họ.
Cuộc tìm kiếm quy mô lớn kéo dài suốt một tuần mà vẫn không tìm được bất kỳ bằng chứng nào. Báo cáo chính thức của Hải quân Mỹ chỉ kết luận ngắn gọn. Họ biến mất như thể đã bay thẳng lên sao Hỏa. Cho đến ngày nay, không ai tìm được mảnh vỡ. Không có dấu vết máy bay hay phi công. Mọi chuyện càng lúc càng trở nên khó hiểu. Vùng biển quái dị này dường như không chỉ nuốt chửng tàu thuyền, mà cả những gì bay ngang trên đầu nó cũng khó thoát. Tháng 12 năm 1948, một chiếc máy bay chở khách của Anh với khoảng 30 người đã mất tích trên đường từ quần đảo Associ đến Bermuda. Ngày 30 tháng 1 một chiếc cùng loại, cất cánh từ Bermuda đi Jamaica, cũng biến mất không dấu vết. Không ai từng tìm thấy hai chiếc máy bay này. Sự đặc biệt của vùng biển này, tất cả đều được kéo ngược về điểm khởi đầu. Từ khi Columbus phát hiện la bàn của mình hơi kỳ lạ, nhưng suốt từng ấy thời gian, người ta vẫn không tìm được chứng cứ hay lời giải thật sự thuyết phục. Vậy nên ai đó đã quyết định nối tất cả dấu chấm này lại với nhau và cho vùng biển này một cái tên. Tam giác quỷ Bermuda đến vùng biển chết chóc. Cái tên này do nhà văn Mỹ Vincent Gallici đưa ra trên tạp chí Agassi vào tháng 2 năm 1964. Ông vẽ một đường từ Florida đến Bermuda, rồi từ Bermuda đến Puerto Rico, và thêm một đường nữa từ Puerto Rico về lại Florida. Trong tam giác được gọi là Bermuda đó, ông khẳng định phần lớn các vụ mất tích đều xảy ra tại đây. Trong bối cảnh thiếu dữ liệu xác thực, người ta liền tha hồ suy diễn. Không ngoài dự đoán, ý tưởng đó lập tức kích thích trí tưởng tượng của câu chuyện rời rạc bỗng có một đầu mối. Như thể một thám tử vừa phá xong vụ án giết người hàng loạt. Tất cả bí ẩn đều được sâu chuỗi lại với nhau. Bài viết ấy nhanh chóng trở thành một kiệt tác của trí tưởng tượng và thuyết âm mưu. Nó ám chỉ rằng có một thế lực đen tối nào đó đang âm thầm thao túng. Phải nhớ rằng, thời điểm đó chính là giai đoạn chiến tranh lạnh và khủng hoảng tên lửa Cuba. Thuyết âm mưu và tin đồn gần như là đặc sản thời đại. Đó cũng là lúc NASA và giới khoa học liên tục lấp đầy những khoảng trống hiểu biết, tung ra lời giải cho vô số câu hỏi tận cùng vũ trụ. Vậy mà riêng tam giác Bermuda lại trở thành một hiện tượng vừa khó hiểu, vừa cực kỳ kích thích trí tò mò. Không lâu sau, những người khác cũng nhanh chóng đu trên Bermuda. Hàng loạt cuốn sách lần lượt ra đời, nhiều cuốn trở thành bestseller đến seller quốc tế. Nổi tiếng nhất trong số đó là cuốn The Bermuda Triangle của Charles Bliss. Cuốn sách này được xuất bản vào năm 1970. Nó được dịch ra hơn 30 thứ tiếng và bán 20 triệu bản. Với một cuốn sách đưa ra đủ loại giả thuyết đảo lộn nhận thức, thành tích này của thật vô cùng chói sáng. Gần như chẳng có điều gì là ông không dám viết. Lý thuyết của Bliss nổi đến mức khi Stevenson quay cuộc chạm trán gần kề loại 3, ông trực tiếp biến phi đội 19 thành nạn nhân bị người ngoài hành tinh bắt cóc. Bliss cố gắng chứng minh tam giác Bermuda có liên hệ với Atlantis đến lục địa thất lạc trong truyền thuyết, rằng nó kéo tàu thuyền, máy bay và cả con người xuống vùng nước sâu đục ngầu dưới đáy biển. Ông dùng điều đó để giải thích tại sao lại có nhiều tàu thuyền và máy bay mất tích đến vậy. Bliss còn viện dẫn hàng loạt hiện tượng siêu nhiên để giải thích những sự kiện mà ông nói chắc chắn tuyệt đối không thể chỉ là trùng hợp. Ví dụ, điều khiến Bliss bận tâm nhất là đa số máy bay và tàu thuyền mất tích đều không phát đi bất kỳ tín hiệu cầu cứu nào trước khi biến mất. Ông cho rằng đây là dấu hiệu của sự can thiệp từ người ngoài hành tinh, hoặc ít nhất là bằng chứng của hoạt động siêu nhiên. Rõ ràng, những lời này rất hợp khẩu vị của Stevenson. Nhưng Bliss vẫn chưa dừng lại. Ông còn cho rằng khu tam giác này có thể là một cánh cổng dưới đáy biển, vượt qua giới hạn không gian và thời gian, dẫn tới một chiều không gian khác, hoặc một vùng đất hoàn toàn chưa ai biết đến. Đồng thời, ông còn tin đây có thể là nơi trên trái đất mà người ngoài hành tinh chuyên dùng để bắt cóc con người. Với Bliss, khả năng càng kỳ quặc càng thú vị. Dù phương pháp nghiên cứu của ông bị nghi ngờ nặng nề, chỉ cần bám lấy một chuyện mà chúng ta có lẽ vẫn chưa có câu trả lời trọn vẹn, thì nó vẫn đủ sức thu hút mọi ánh nhìn. Đây cũng là lý do vì sao bí ẩn tam giác Bermuda có thể đứng vững trước thử thách của thời gian. Hãy tưởng tượng xem, loài người gần như đã quét sạch mọi ngóc ngách trên trái đất, vậy mà vẫn còn sót lại một tam giác nhỏ đầy bí ẩn như thế. Đây cũng là lý do vì sao bí ẩn tam giác Bermuda có thể trường tồn theo thời gian. Hãy tưởng tượng, loài người gần như đã quét xong cả trái đất, vậy mà vẫn còn sót lại một tam giác nhỏ đầy bí ẩn như thế. Liệu ở đó thực sự có điều gì sao? Sự thật là câu trả lời thực ra đã có từ lâu. Không phải những phỏng đoán mơ hồ kiểu có lẽ, biết đâu, mà là những đáp án rất chắc chắn. Trong đó, một vấn đề được nhắc đi nhắc lại nhiều nhất chính là lỗi điều hướng. Chúng ta đã nói trước đó về la bàn bất thường của Columbus, cũng như việc phi đội 19 trong lúc huấn luyện hoàn toàn không xác định được vị trí của mình. Gần như mọi câu chuyện về bí ẩn tam giác Bermuda đều lặp lại một câu như thế này. Đây là một trong hai nơi hiếm hoi trên trái đất mà la bàn chỉ về Bắc thật chứ không phải Bắc Từ. Nơi còn lại là tam giác rồng ngoài khơi Nhật Bản. Vậy điều này có khiến la bàn khiến tàu thuyền và máy bay lệch hướng nghiêm trọng không? Hãy nói đơn giản về nguyên lý của la bàn.
Kim la bàn bị từ trường trái đất hút chỉ về cực bắc từ. Cực bắc từ này luôn dịch chuyển từ từ, trong khi cực bắc địa lý trên bản đồ thì cố định. Hai cực bắc này không trùng nhau, nên hướng mà la bàn chỉ ra luôn có một chút sai số. Độ lệch đó được gọi là góc từ. Trước đây từng có một đường mà tại đó hai cực bắc này trùng khớp. Khi ấy la bàn coi như chỉ hướng chuẩn hơn. Nhưng từ rất lâu rồi, người ta đã phát hiện đường này đang chậm rãi trôi về phía Tây. Vì vậy, khi lái tàu hay lái máy bay, Hoa Tiêu phải tự tay chỉnh sai số này, nếu không thì sẽ lệch tuyến. Điểm mấu chốt là, tam giác Bermuda thực ra không hề có bất kỳ phép thuật la bàn đặc biệt nào. Đây chỉ là một hiện tượng từ trường bình thường. Nơi nào trên thế giới cũng như vậy. Sai số trong tính toán có thể khiến tàu thuyền, máy bay lệch hướng ở bất cứ đâu. Nhưng điều quan trọng là, tam giác Bermuda không hề có phép thuật đặc biệt nào. Tam giác Bermuda hoàn toàn không có bất kỳ phép thuật la bàn đặc biệt nào. Đây chỉ là hiện tượng địa lý bình thường. Nơi nào trên thế giới cũng giống như vậy. Đúng là đường không độ từ Sai từng đi ngang qua tam giác Bermuda, nhưng giờ nó đã trôi sang vịnh Mexico. Điều này khiến giả thuyết góc từ khiến tàu thuyền mất tích trong khu tam giác về cơ bản khó mà đứng vững. Vấn đề của giả thuyết la bàn mất chuẩn nằm ở chỗ sai số tính toán, có thể khiến máy bay hoặc tàu thuyền lệch hướng ở bất cứ đâu, chứ không chỉ riêng tại khu vực này. Hơn nữa, dàn các phi công và thuyền trưởng dày dạn kinh nghiệm đi ngang qua đây lại không biết cách chỉnh góc từ. Điều này rõ ràng không thực tế. Chưa kể, đa số tuyệt đối tàu thuyền và máy bay đều băng qua khu vực này một cách an toàn. Bạn có thể còn để ý một điểm về những vụ tai nạn này, nhất là các tai nạn trên biển. Gần như chẳng mấy khi tìm thấy xác tàu hay mảnh vỡ. Một lời giải thích hợp lý thực ra rất đơn giản. Thời tiết khắc nghiệt, ai cũng biết. Mùa bão lại đi xuyên đúng giữa khu vực này. Chỉ cần nhìn thiệt hại nơi đây trong mùa bão năm 2024 là hiểu. Một số nhà lý thuyết còn cho rằng sóng quái vật là nguyên nhân khiến nhiều con tàu không bao giờ tới được đích. Những con sóng dị thường khổng lồ này có thể cao tới 30 mét. Sóng quái vật là có thật, ước tính mỗi 10.000 con sóng mới xuất hiện khoảng một con như vậy. Ngày 1 tháng 1 năm 1995, biển Bắc lần đầu ghi nhận bằng thiết bị một con sóng De Doppler. Nó cao tới 25,6 mét. Cùng với đó còn có tác động của dòng hải lưu Gangsterjim. Đây là một giả thuyết được Cục Quản lý Đại dương và Khí quyển Quốc gia ủng hộ. Các yếu tố môi trường có thể giải thích một phần những vụ mất tích ở tam giác Bermuda. Dòng Gangsterjim chảy dọc cạnh phía tây khu tam giác. Tốc độ cực nhanh, dòng chảy cực mạnh. Nó gây ra thách thức rất lớn cho việc đi biển, nhất là với những thủy thủ thiếu kinh nghiệm. Các số liệu cho thấy, ở một số đoạn của Gangsterjim, tốc độ dòng chảy có thể vượt qua 4 đến 5 hải lý một giờ, nhanh gấp khoảng 300 lần vận tốc dòng chảy sông Emerson nếu không hiệu chỉnh đúng ảnh hưởng của hải lưu. Tàu thuyền có thể bị đẩy lệch hàng trăm km. Nó cũng có thể nhanh chóng xóa sạch mọi dấu vết của một tai nạn. Một giả thuyết ngày càng phổ biến hơn và cũng là một trong những lý thuyết khoa học mới nhất, xoay quanh khí methane. Hầu hết chúng ta đều biết đây là một loại khí nhà kính cực mạnh bắt nguồn từ gia súc. Nhưng một lượng lớn methane lại bị phong kín trong trầm tích đáy biển. Năm 2016, ở vùng Bắc Cực Na Uy, các nhà nghiên cứu của một trường đại học tại đây đã phát hiện những hố khổng lồ ngoài khơi, rộng nhất tới 800 mét, sâu 150 mét. Họ cho rằng những hố này hình thành do khí methane bị phong kín trong trầm tích đáy biển, bất ngờ phóng thích một cách bùng nổ, tựa như một đại bác tử thần khổng lồ phun trào lên phía trên. Dù các nhà nghiên cứu đã nói rất rõ ràng, họ không hề khẳng định điều này liên quan tới tam giác Bermuda, nhưng một số học giả khác, trong đó có nhà khoa học Nga Igor Irsat, lại chủ động tìm cách nối hai hiện tượng này với nhau. Tất nhiên, giới truyền thông lập tức đổ xô tới hưởng ứng nhiệt tình giả thuyết này. Theo cách nhìn của chúng ta, chuyện đó không phải là không thể, nhưng xác suất cực thấp. Khó có thể là hung thủ chính. Methane, từ trường trái đất, hệ thống bão ở vùng Kegypte. Rõ ràng tất cả đều cho thấy khu vực này đối với tàu thuyền và máy bay thực sự có thể rất nguy hiểm. Những điều đó đều là các lời giải thích khoa học hợp lý cho sức hút của tam giác Bermuda. Nhưng sự thật là, những lời giải thích khoa học này không đồng nghĩa với việc chứng minh tam giác Bermuda đặc biệt hơn những nơi khác. Khi bạn gạt sang một bên các tạp chí giật gân và thuật ngữ khoa học, thay vì thế, hãy xem dữ liệu tai nạn hàng không và hàng hải thật sự trong vài chục năm qua, rồi đem so sánh với các khu vực khác trên thế giới. Bạn sẽ thấy một câu chuyện hoàn toàn khác. Đó là, không hề có điều gì bất thường, và đó mới chính là sự thật. Tại tam giác Bermuda, không hề xảy ra những chuyện nào khác thường hơn nơi khác. Nó thậm chí còn không lọt vào top 10 vùng biển nguy hiểm nhất thế giới. Một cơ sở dữ liệu về tai nạn và ô nhiễm hàng hải phục vụ nghiên cứu, ghi nhận hơn 150.000 bản ghi từ năm 1982 đến năm 2015. Trong đó, khoảng 9.000 vụ tai nạn đủ điều kiện phân tích. Trong số này, chỉ có 361 vụ xảy ra bên trong khu vực tam giác Bermuda, chỉ chiếm 4%. Điều đó cho thấy nguyên nhân tai nạn trong khu tam giác rất giống với mô hình chung trên toàn thế giới.
Tỷ lệ tai nạn ở đây thậm chí còn hơi thấp hơn. Có lẽ là vì nó nằm gần các cảng thương mại lớn. Hải trình thường ổn định hơn. Thú vị hơn nữa là, từ năm 1982 đến năm 2015, trong khu vực tam giác Bermuda, không có vụ nào được phân loại là mất tích trong báo cáo tai nạn. Số liệu vận tải biển đến năm 2021 cho thấy, trên toàn thế giới, tỷ lệ tàu gặp tai nạn khi đang hành trình là 1,8% mỗi năm. Trong đó bao gồm cả những vụ mất tích bí ẩn. Trong số 8.634 con tàu băng qua tam giác Bermuda, chỉ có 2 vụ tai nạn thuộc loại này, chiếm 0,02%, nghĩa là nguy cơ mất tích ở tam giác Bermuda thực ra thấp hơn mức trung bình toàn cầu tới 90 lần. Hiệp hội Bảo hiểm Lloyd's AC ở London và lực lượng tuần duyên Hoa Kỳ đều xác nhận tỷ lệ tàu thuyền mất tích tại tam giác Bermuda về mặt thống kê không khác gì các vùng biển khác. Trong 10 năm trở lại đây, tổng thiệt hại hàng hải hàng năm trên toàn cầu đã giảm 70%. Khu vực quanh tam giác Bermuda thậm chí còn không lọt vào danh sách các điểm nóng tai nạn. Trong 10 năm qua, khu vực Biển Đông, bán đảo Đông Dương, Indonesia và Philippines mới là nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Địa Trung Hải phía Đông và Biển Đen lại là vùng thiệt hại cao thứ hai. Vậy những chiếc máy bay bay ngang qua đây đã đi đâu? Hãy nhìn sang dữ liệu tai nạn hàng không. Bao quát mọi vụ tai nạn đã được điều tra từ năm 1962 bao gồm cả các chuyến bay dân dụng và quân sự. Bạn sẽ thấy một kết luận tương tự, dù vụ mất tích của phi đội ném bom số 19 và nhiều câu chuyện bí ẩn về máy bay dân dụng đã góp phần nuôi dưỡng truyền thuyết tam giác Bermuda, nhưng khi soi kỹ vào dữ liệu, bạn sẽ phát hiện đa số tai nạn xảy ra trong giai đoạn cất cánh và hạ cánh. Chủ yếu tập trung quanh khu vực Bahamas Sea, tai nạn xảy ra khi đang bay giữa chừng gây thương vong là khá hiếm. Vụ tai nạn duy nhất liên quan tới máy bay chở khách thương mại được kết luận là do phi công ra quyết định sai lầm khi bay trong điều kiện thời tiết xấu. Từ năm 1965 trên bầu trời khu vực tam giác Bermuda chỉ có một vụ tai nạn hàng không. Một chuyến bay của hãng Gatland gặp phải nhiễu loạn không khí mạnh, khiến một hành khách bị thương. Còn trong vụ nổi tiếng của phi đội 19, bản ghi âm cho thấy chỉ huy bay Taylor tin rằng la bàn đã hỏng. Ông cho rằng mình đang ở trên bầu trời Fort Lauderdale. Nhưng sau này, phân tích của mặt đất cho thấy ông thực ra đang ở phía đông nam một hòn đảo thuộc Bahamas. Ông không quay về Fort Lauderdale theo hướng Tây, mà lại tiếp tục bay về phía đông, sâu vào Đại Tây Dương. Nói cách khác, họ đơn giản là đã bay lạc đường. Trong khu vực tam giác ấy, quần đảo Bermuda, bình quân cứ 6 đến 7 năm lại hứng chịu một cơn bão nhiệt đới mạnh. Những hệ thống thời tiết nhỏ hơn thì xuất hiện còn thường xuyên hơn nữa. Ngay cả đến năm 2026, khi chúng ta có thể theo dõi, dự báo, mô phỏng và chuẩn bị ứng phó trước các cơn bão, chúng vẫn đủ sức gây thiệt hại cực lớn. Bạn có thể tưởng tượng xem, trong thời đại chưa có những công nghệ như bây giờ, mọi chuyện sẽ trông như thế nào. Thế nên, câu chuyện bao giờ cũng hấp dẫn hơn sự thật. Kết luận này nghe khá cụt hứng. Tam giác Bermuda thực sự không có gì đặc biệt cả. Không thể phủ nhận rằng, đây là một trong những khu vực chịu ảnh hưởng thời tiết khắc nghiệt nhất trên trái đất. Vì vậy, việc xảy ra rải rác một số tai nạn thực ra cũng chẳng có gì khó hiểu. Nhưng xét về mặt thống kê mà nói, nguy cơ gặp nạn khi băng qua tam giác Bermuda không hề cao hơn bất kỳ nơi nào khác. Chỉ vậy mà thôi. Xin lỗi người ngoài hành tinh và các đường hầm xuyên thời gian nhé. Cuối cùng xin hỏi bạn một câu, nếu có dịp băng qua tam giác Bermuda, bạn có lặn xuống đó thám hiểm không?